Xin chào các bạn. Hôm nay thì tôi sẽ nói về những cái từ mà mở đầu bằng UN. Những từ mở đầu bằng UN là những cái adjective, tính từ hoặc là verb, động từ. Stress, nguyên tắc mình nhấn là nhấn lên root, từ gốc của nó. Ví dụ unlucky, từ gốc là lucky. Unlucky, unhappy, unhappy, từ gốc là happy, unhappy. Unread, unread, từ này các bạn đọc là unread, từ gốc của nó là read, nhưng mà cái đạo từ đó thì các bạn đọc là read, unread. It is my unread book. It is my unread book. Đó là cái cuốn sách mà tôi chưa đọc. It is my unread book. Unbeaten. Unbeaten. Unbeaten thì có cái từ gốc là beat. Beat. Beat là đánh. Nhưng mà unbeaten nó lại có nghĩa là bất bại. Bất bại. He remains unbeaten. He remains unbeaten. Anh ta tiếp tục giữ vững cái sự bất bại của mình. Đó là chưa có ai đánh thắng nổi anh ta. He remains unbeaten. Unarmed. Unarmed. Arm tức là cái tay. Unarmed tức là không có được trang bị vũ khí. Unarmed. They are unarmed civilians. They are unarmed civilians. Họ là những cái thường dân không có trang bị vũ khí. Tức là họ là những cái thường dân tay không. Họ đi bằng tay không. They are unarmed civilians. Rồi tiếp theo là những các cái verb, các cái động từ. Undo. Undo. Untie. Undo là cởi trói, mở ra. Ví dụ it's hard to undo it. It's hard to undo it. It's hard to undo it. Nó rất là khó để mở nó ra. It's hard to undo it. It is difficult to undo it. Untie. Untie. Untie the knot. Untie the knot. Mở cái nút thắt ra. Untie the knot. Fasten. Fasten. Unfasten. Unfasten the seat belt. Unfasten the seat belt. Mở cái dây an toàn ra. Tháo dây an toàn ra. Unfasten the seat belt. Unscrew là mở ốc vít ra. Unscrew. Unlock the door. Mở cửa ra. Unlock the door. Unblock the pipe. Unblock the pipe. Unblock the pipe. Mở cái ống nước ra. Unbolt the gate. Unbolt the gate. Mở cái chốt cổng ra. Unbolt the gate. Mở chốt cổng. Unfold the map. Unfold the map. Mở cái bản đồ ra. Unfold the letter. Unfold the letter. Mở bức thư ra. Đem ra đọc. Unfold the letter.
Unroll the blanket. Unroll the blanket. Blanket là cái mền. Roll cuộn lại. Unroll the blanket. Bung cái mền ra. Unroll the carpet. Bung cái tấm nệm, cái carpet, cái tấm thảm ra. Unclip the helmet. Unclip the helmet. Mở cái mũ bảo hiểm ra. Unclip the seat belt. Unclip the seat belt. Mở cái dây thắt an toàn ra. Unhook the chain. Unhook the chain. Mở cái móc xích ra. Unhook the car. Mở móc xe, cái móc xe hơi ra. Unwind the scarf. Unwind the scarf là mình tháo cái khăn choàng ra. Unwind the thread. Mở cái sợi chỉ ra. Và nếu mà mình dùng unwind somebody or unwind yourself là mình relax. Unwind yourself là hãy thư giãn đi. Mình các bạn thư giãn. Unwind yourself, thư giãn. Relax. Unpack. Unpack the bag and put everything away. Unpack the bag. Pack the bag có nghĩa là mình bỏ đồ vô túi. Như vậy, unpack the bag, đem đồ trong túi ra. Unpack the bag and put everything away, và cất mọi thứ đi. Unpack the bag, đem đồ trong túi ra. Undress. Undress tức là take off, lấy đồ ra, cởi đồ ra, gọi là undress. Undress. Unload the van, đem dỡ hàng từ xe tải xuống. Unload the bus, bốc hàng từ xe tải xe buýt xuống, hay là cho người ở xe buýt xuống. Unload the goods, chất hàng hóa xuống, đem hàng hóa xuống. Unload the goods. Uncover the face. Tiết lộ khuôn mặt. Uncover the legs. Tiết lộ cái chân. Nó bằng nghĩa với từ reveal. Unveil the plan. Tiết lộ kế hoạch. Unveil the campaign. Tiết lộ chiến dịch. Đó. Như vậy thì mình phải hình dung là ví dụ do là làm, nhưng mà undo là tháo gỡ, cởi trói. Nó bằng với untie, mở ra, cởi trói.